Một mùa hè rực lửa với biển xanh cát trắng, những câu chuyện tình lãng mạn, cảm xúc của tuổi trẻ. 8 bạn trẻ, 8 cá tính có cùng mục tiêu tìm kiếm một nửa của trái tim. Liệu họ có tìm thấy nhau? Và đặc biệt, Traveloka sẽ đồng hành cùng các thành viên với chuyến du lịch cho cặp đôi bí ẩn nếu giữ bí mật được đến cuối chương trình. Huỳnh Tuyết Anh, 23 tuổi, công việc hiện tại là quản lý phát triển kinh doanh, đã trải qua 3 mối tình. Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, hiện là huấn luyện viên thể hình, có 4 mối tình. Nguyễn Thị Mỹ Hà, 24 tuổi, công việc hiện tại là người mẫu ảnh và giáo viên dạy nhảy, trải qua 2 mối tình. Đoàn Tấn Nam, 27 tuổi, hiện đang làm quản lý công ty sự kiện, có 4 mối tình, không có nhiều thời gian dành cho chuyện tình cảm. Nguyễn Thiếu Lan, 21 tuổi, có nickname là Mèo, công việc hiện tại là người mẫu, có một mối tình, luôn quan niệm yêu đi rồi biết. Lê Quang Sơn, 26 tuổi, công việc chính là marketing, đã có 2 mối tình. Lê Tư, 24 tuổi, công việc chính là nhân viên tư vấn chứng khoán, nghề tay trái là người mẫu ảnh, đã có 2 mối tình. Nguyễn Quốc Huy, 29 tuổi, hiện đang là huấn luyện viên kickboxing, Muay Thái, đã trải qua 2 mối tình. Sao nó có thiện cảm nhiều với lại Tuyết Anh, cảm thấy khá là đồng điệu, hợp gu với Tuyết Anh. Nói chuyện với Tuyết Anh thoải mái, vui vẻ. Giờ nhảy cao đi này, nhảy cao qua nè. Cho em hôn này một cái. Cho em hôn này một cái. Nhưng mà mình cảm nhận được Hà là một người con gái mà có thể cởi mở, không giữ kẽ như vậy, và thích những cái điều bình thường giản dị, thì mình cũng rất là quý. Cái mối hệ anh cần nó là không chỉ là có cảm xúc với nhau mà nó còn phải thực tế có khả năng duy trì được lâu dài. Em thấy đó, anh rất là tinh tế trong cách mà anh kiểu giống như là để em vơi, giống như là anh nên để khăn cho mọi người, nghĩa là anh không phải là quan tâm tới những người duy nhất một người anh thích, mà anh sẽ take care cho tất cả mọi người luôn, anh quan tâm tất cả mọi người. Cái đó là một cái điểm tốt, thì không phải ai giờ cũng vậy. Thật ra Huy là một người rất là tốt, có thể là mình sẽ tìm hiểu thêm về Huy. Chắc là mình sẽ dành thời gian mình tìm hiểu những bạn khác, 3 bạn còn lại. Đối với 4 người anh trai thì em mở lòng anh Huy được nhiều nhất. Còn cái việc mà có cơ hội hay không thì em sẽ tự hỏi anh trước. Các thành viên ngôi nhà chung đang có khoảng thời gian trải nghiệm tại làng chài Bến Vinh. Tình cảm của họ còn những ngổn ngang chưa rõ ràng. Nam vừa đến nhập đoàn đã thấy nói chuyện hợp với Lan. Sơn đang dành tình cảm cho Hà, Tâm thì lại đang thân thiết với Tuyết Anh. Huy dường như đã bỏ cuộc trên con đường chinh phục Tuyết Anh, trong khi Tuyết Anh lại đang dần chú ý đến Huy. Cùng lúc ấy, Lê Tư và Thiếu Lan đã có chút thiện cảm với Huy. Con đường đi tìm một nửa của các thành viên ngôi nhà chung rồi sẽ đi đến đâu? Những ai sẽ nhận được phần thưởng của nhà đồng hành Traveloka? Mời các bạn đón xem. Các thành viên mỗi người một tay chuẩn bị cho buổi tiệc nướng đầy ấm cúng tại làng chài Bến Vinh. Và ai cũng có cặp đôi vừa làm vừa trò chuyện. Và các thành viên cùng hòa mình vào những giai điệu âm nhạc đầy sôi động. Càng về khuya, các thành viên càng trải lòng hiểu nhau nhiều hơn. Anh này anh sẽ hỏi trước, anh sẽ hỏi một ai đó mà rồi xong đúng rồi cái người hỏi được trả lời xong thì người ta sẽ chỉ định. Thôi bây giờ vậy đi, anh thấy là vấn đề là Nam bây giờ Nam là người tới sau, là lên sẽ nhường cho Nam. Đúng rồi, tại Nam tới sau. Nhường cho Nam trước. Rồi đang nói trước nha. Nam nói trước, Nam sẽ nói trước, Nam sẽ khai mạc. Đó là thì Nam đang có một sự kiện nhỏ nhỏ. Ở môi trường đó cũng được gặp nhiều cô gái lắm, mà được cái là nó không phù hợp cho chuyện cá nhân, chỉ toàn là công việc thôi. Do đó là mới quyết định là giấu giếm với thế giới đó. Đến chương trình này mong muốn là cũng trước tiên là kết
bạn rồi nếu không tìm được kiếm được ai thì có được những người bạn, có thêm 7 người bạn, có một cái trải nghiệm rất là đặc biệt từ chương trình này. Và nếu mà may mắn hơn tìm được cái người đó thì quá hoàn hảo, nên đó là lý do để mà đến cái chương trình này. Dạ, cảm ơn mọi người. Chú Đồng muốn hỏi ở Tiết Anh về cái cá tính khá nổi trội Tiết Anh nó hình thành từ bé hay là do từ lúc khi đi làm nó mới bắt đầu? Hồi nhỏ thì em hiền lắm. Từ nhỏ tới năm 15 tuổi là em ở chung với mẹ nuôi em người Úc. Sau 15 tuổi thì em mới ở với ba mẹ ruột của em người Việt. Lúc mà ở với ba mẹ nuôi á, thì là cái môi trường chỉ là đi học, đi về, xong rồi sinh hoạt ở trong nhà, xong rồi đi du lịch. Nhưng mà còn ở nhà ba mẹ ruột á, thì ba mẹ thả cho đi đâu thì đi á. Tự làm tự sống á. Kiểu là đi chơi bạn bè hay là đi đâu thì muốn đi đâu thì đi á. Nó có những cái môi trường khác. Kiểu như là cho tự lập á. Dạ đúng rồi, xong rồi thành lập cá tính của em bây giờ. Nói chung là hồi nhỏ thì hiền lắm mà giờ đỡ nhiều rồi. Nhà em muốn hỏi không? Em muốn hỏi chị Tư. Rồi gì em? Chị em. Sao chị lạnh lùng quá vậy? Chuẩn bị đúng hình sẵn rồi. Em hỏi chị Tư là em thấy chị cũng thẳng tính á, nhưng mà cũng hơi khép kín á. Thì chị có thể kiểu là tính cách của chị như vậy hay là Khi tham gia vào chương trình em khám phá ra một cái rất là mới về em, là cái độ điên của em nó cũng không có vừa. Em không nghĩ là em có thể xõa đến mức như vậy luôn á. Những cái mà hình ảnh mọi người thấy vừa qua năng động, nói nhiều, hoạt bát như vậy chưa bao giờ có em ở qua quá khứ 24 năm qua, chưa bao giờ có. Em là một người kiểu như là cũng khá là nghiêm tính, khó tính và khá là khắt khe và khá là trầm tính nữa, ít nói lắm. Vô đây tự nhiên mọi người tạo cho em cảm giác là thoải mái và muốn bung xõa, nghĩa là giống như là hòa nhập với mọi người nhiều hơn, kiểu như là mọi người giống như là tạo cho em một không khí rất là khác, cảm thấy rất là vui, nên là mới khám phá được bản thân mình ở nhiều cái mặt khác nữa, rất là hấp dẫn. Cảm ơn mọi người. Chị Tư chọn một người hỏi. Chị hỏi anh Nam đi, bởi vì anh Nam là người tới sau nên là mọi người cũng chưa tiếp xúc nhiều. anh Nam mới Không sao, chọn ngẫu nhiên. Nói chung là khai thác tối đa anh Nam có thể để mọi người hiểu nhiều hơn về anh Nam, đặc biệt là những bạn nữ ở đây thì em cũng thấy lời muốn nói mà, đúng không? Dạ. Anh Nam trải qua mối tình rồi, thực sự là em chưa biết nên là em hỏi. Em muốn nghe câu trả lời thành thật hay câu trả lời thì anh nói sai em tin vậy thôi, mọi người nghe vậy thôi. Nam trải qua nhiều đến mức không nhớ nổi mình có bao nhiêu mối tình. Wow. Đó là câu trả lời chính xác thành thật. Còn nếu nói về mối tình đáng nhớ thì nó gồm có khoảng 4 mối tình. Thời cấp 3 là mối tình đầu với một cô lớp trưởng, học giỏi, dễ thương, xinh đẹp. Kế tiếp là lúc lên cao đẳng, lần đầu tiên mới biết cái gọi là yêu thực sự kiểu người lớn. Mối tình số 3 giới trẻ mới hay dùng từ sống thử. Mối tình thứ tư là gần đây có một cô gái trong cái thời gian lần đầu trong cái dịp mà đi show ra ngoài Quy Nhơn thì gặp cô bé đó. Sau khi kết thúc khi làm show thì quen biết, một tháng sau cái năm mới quay lại, xin mẹ cô bé là cho vô Sài Gòn để làm việc, để kiếm được nhiều tiền hơn. Tại vì với công việc cũng cái chất lượng lao động gì đó thì vô Sài Gòn kiếm được nhiều tiền hơn. Thì vô Sài Gòn cũng quen, cũng ở chung, cũng chăm sóc cô bé đó 1 năm trời. Sau đó cái quen Sài Gòn có mọc lông mọc cánh rồi thì mọi thứ lại bay nhảy thôi. Đó là 4 cái dấu ấn lớn nhất. Vậy nhưng mà đếm số mối tình thì thực sự đếm nổi quá nhiều. Đặc sắc quá ha. Rồi, cảm ơn anh Nam. Nghe mà kiểu chi tiết luôn á. Xuất sắc kìa. Rõ ràng á, đúng kiểu giống như là anh Nam muốn tìm kiếm là cái gì? Mẫu bạn gái mà anh Nam muốn tìm kiếm là gì? Năng động, tự biết chăm sóc bản thân mình, có công ăn việc làm ổn định, không cần phải kiếm nhiều tiền, quan trọng là biết lao động để thể hiểu rằng giá trị lao động là nó quan trọng, sâu sắc, thấu hiểu, biết nói chuyện. Qua những lời anh Nam nói có vẻ là anh Nam thích một mẫu người con gái khá là trưởng thành, độc lập. Anh đang tìm kiếm một người Khá là độc lập. chuẩn bị để phù hợp làm vợ. Như nào không tìm kiếm một mối quan hệ quen 1, 2, 3, 4 năm, 1 năm rồi chia tay. Không có thời gian những mối quan hệ phí như vậy. Cảm ơn anh Nam rất là chân thành. Ok, cảm ơn anh Nam. Mình đến sau, đến trễ nhưng mà vẫn được mọi người cho cơ hội chào đón để mà có thể hiểu nhau rồi gắn kết. Và ngày hôm nay cảm giác rất là Nam cảm giác là mình thực sự đã là một thành viên của ngôi nhà chung, đã được chấp nhận, và bây giờ cố gắng chia sẻ với mọi người những cái khoảnh khắc, những cái thời gian sắp tới để mọi người sẽ có những kỷ niệm tốt nhất. Em muốn hỏi tiếp anh Tâm, sorry. Tâm nghe. Tâm vậy?
Anh Tâm thích một người bạn gái ở lứa tuổi khoảng như thế nào? Và vì sao? Anh thích một người bạn gái thì tuổi tác thì anh không quan trọng lắm. Dạ em hiểu ý, nếu được lựa chọn, Nếu được lựa chọn hả? Thì khoảng cách mình khoảng tầm Trên đôi mắt của em thật rung lên nhưng mà em chưa 18. Để anh nào dám và phải thật bình tĩnh nhưng chờ đừng có tham. Anh chưa 18. Thôi không dọc nữa, không dọc để anh nói. thì lứa tuổi thì khoảng cách mình khoảng tầm 4 hay 5 tuổi, tầm tuổi 23, 24 gì đó. Lúc đó là đi làm rồi. Dạ. Đi làm rồi thì chín chắn thì cũng biết suy nghĩ. Còn với lại quan trọng là tính cách hơn. Dạ. Tính cách với lại nói chuyện hợp. Em hỏi câu đó là bởi vì em muốn thử coi là như anh Tâm có bao giờ thích một cô bé 18 tuổi hay không? Tại vì mình chắc chắn một điều, những cô bé 18 tuổi sẽ rất là còn trẻ con. Đúng rồi. Em muốn hỏi thử xem là anh Tâm có thể chiều được cái sự trẻ con của những người... Không, em có lẽ là anh trẻ không... con một cách 18 tuổi mới học lớp 12 chắc chắn sẽ rất là trẻ con. Đó là mục đích em muốn hỏi câu hỏi đó đó. Anh không chịu được. Dạ. Anh không chịu được. Ok. Anh Tâm hỏi đi, Tâm chọn người hỏi đi. Giờ muốn hỏi Huy. Không, tại vì Huy là nam với lại trầm tính nên cũng chưa biết nhiều về Huy nhiều. Anh Huy trầm tính à? Ít nói. Cho nên muốn Huy chia sẻ một chút xíu về cuộc sống của mình đấy. Bình thường á thì mình hay là làm cái gì? Nội tâm. Mình làm Và sở thích. mình thích mình cũng thích như các bạn thôi, thích chơi thể thao, thích võ thuật, rồi cũng thích động vật, thích con nít, thích nấu ăn, thích đi du lịch đây đó. Em rảnh thì mình thích đi chơi cờ tướng thì Nói chung sở thích. đúng rồi. Huy hỏi đi. Ok. Rồi anh hỏi Lan. Anh né. Cũng đã có người để ý tới điều. Thì giờ ở trong 4 năm còn lại em Vâng, thích ai? Không thành thật được uống mà. Không thành thật được uống mà. Thật sự thì vì em rất là vui vẻ kiểu đó nói, nhưng mà tóm gọn là em rất là khó hiểu, rất là gọi là ai mà dính vào em thì rất là xui á. Thì em cảnh báo trước như vậy, tại vì em không có đơn giản như bên ngoài nữa, rất là rắc rối và xui xẻo. Ok, em cảnh báo trước. Ok, em yêu thật lòng thì tới, không thì thôi, em không quan trọng. Vậy thôi. hiện giờ ở trong 4 năm em cảm thấy là ai mạnh mẽ nhất? Mạnh mẽ nhất hả? Về sức khỏe hay là về tâm hồn? Sức khỏe chứ đi, tâm hồn ha, tâm hồn Sức sao? khỏe hả? Sức khỏe thì không ai khác ngoài anh Tâm. Cảm ơn. Tâm huy chương riêng của em. Đó, anh sẽ xem lại cái hình ảnh mà anh Tâm cân tim. Đu đi em, đu đi. Đu không được mình bám miếu. 1, 2, 3. Mạnh ơi. Wow. Về cái nội tâm mà em cảm giác gọi là khỏe và chịu khó quan tâm nhiều người thì em thấy là anh. Rất là kiểu giống như là không có nói ra nhiều mà sẵn sàng quan tâm người khác mà không nghĩ tới bản thân mình. Không hề kỹ. Rất là dễ thương. Và em thấy anh khỏe và ok rồi em được quyền hỏi tiếp. Dạ em sẽ hỏi nhá. Em hỏi anh Sơn nhá. Ok. Em hỏi anh là em có nhiều câu hỏi lắm, em sẽ nói ba câu hỏi anh trả lời nhá. Okay. Thứ nhất là anh đã có cảm tình với một ai đó trong 4 bạn nữ chưa? Và người đó là ai? Câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là anh đã từng thật lòng yêu bao nhiêu người rồi? Là mấy mối tình mà là mình cảm giác như rung động á, đúng không? Mình rung động thật sự, ý là cầm tay đó. Là mình muốn bên cạnh người đó hoài nhưng người ta bỏ đi. Thứ ba là vô đây anh với mục đích gì? Xong. Rồi anh sẽ trả lời câu hỏi đầu tiên của em là anh đang ấn tượng về bạn nữ nào nhất, đúng không? Đúng rồi, có cảm tình đó. Anh mãi đây luôn theo chân anh trên con đường dài. Anh mãi đây luôn theo bên anh mỗi khi mệt nhoài. Anh mãi đây cho anh thêm yêu thêm tin những điều ngỡ như chẳng có trên thế gian này. Em hiện tại chưa thể nào cảm tình với ai được bởi vì mới có 2 ngày gặp nhau thôi. Anh
vẫn tiếp xúc cũng chưa có đủ hiểu để mà có cảm tình. Nhưng mà anh ấn tượng với tất cả mọi người, ai cũng có một cái thế mạnh riêng, ai cũng tâm hồn cởi mở. Anh nói chuyện thì với lại cô anh. Hay gì vậy? Bởi vì nói chuyện khá hợp gu với anh. Ok, hiểu. Rồi câu hỏi thứ hai là anh đã từng yêu thật lòng bao nhiêu người đúng không? Đúng rồi. Anh đã từng yêu thật lòng 2 người. Ok. Anh sống 27 năm thì cũng có nhiều người đến với anh. Nhưng mà anh sẽ không mở lòng mình sớm. Anh sẽ chờ đợi. Anh sẽ quan sát, theo dõi. Sẽ có nhiều thử thách trước khi mở lòng. Bởi vì anh có cảm giác được là khi mà anh đau thì cái nỗi đau nó lớn. Nên là anh sẽ cố thử thách trước, mở hé cánh cửa lòng mình ra, quan sát, thử thách, rồi sau đó mới yêu. Rồi câu thứ 3, mục đích anh tới với chương trình này gì? Vì tuổi trẻ của anh còn dồi dào năng lượng, anh muốn có một trải nghiệm mới mẻ, thực tế. Rồi thấy chương trình này rất hay, rất thú vị. Rồi anh hỏi đi. Cho anh hỏi Tuyết Anh nhé. Dạ. Nói chung anh biết rồi nhưng mà hỏi cho vui. Hiểu rồi ha. Hỏi câu gì cho nó độc nhỉ? Dễ Cảm nhận của em về cuộc sống hiện tại như thế nào? Hiện tại là bây giờ hay là chia sẻ từ Hiện tại. Hiện tại hôm nay thì riêng ngày hôm nay với hôm qua thôi nhá. Đó là gặp mọi người thì em thấy rất là vui, tại vì mọi người đều mới gặp nhau nhưng mà mọi người rất là cùng tần số đi với em á. Nên là em cảm thấy là mình không có bị kiểu như là xa cách với mọi người. Nhưng mà em cảm thấy rất là buồn, tại vì những cái kỷ niệm mà em muốn quên á thì nó lại về một lúc. Thứ nhất là cái hòn, cái nơi mình đi qua là hòn nước ngọt á, cái chỗ mà mình chụp hình đầu tiên mình xuống ấy. Thật ra là cái chỗ đó là cái chỗ mà em với lại bạn trai cũ của em đã từng có nhiều kỷ niệm ở đó. Ôi, hồi xưa em bộ cũ em ngồi trên này nè. Tại sao chương trình lại đi ngang qua cái đường này? Sao mà đẹp quá vậy? Tại nói như vậy. Tại vì bộ cũ em với em ngồi trên này đẹp nè. Đẹp không? Ê, tự nhiên đang đi tìm một tình yêu mới mà tự nhiên ở một con đường cũ, có một cái tình cũ. Trời ơi, ngay cái bãi này luôn. Chụp em. Em cố gắng là giỡn với mọi người nhiều rồi kiểu quên đi những cái đó, tại vì không muốn ký ức nó ập về á. Xong rồi cuối cùng thì nó vẫn là cảm xúc thôi, cho nên là nó vẫn trào ngược về á, nên là em cảm thấy là hơi buồn, sôi động ạ. Hơi tình cảm quá. Rồi chế hỏi đi. Em muốn hỏi bữa sao anh Huy là chỉ của anh Nam vậy? Không, bây giờ em muốn hỏi anh Huy à. Yeah. Tại còn chị Hà, tại còn Hà chưa. Ủa đó là chuyện của người ta, anh im đi, anh quên đi, tự nhiên em đã cố im lặng rồi. Em muốn hỏi chị Hà. Vừa nó hỏi Huy rồi mà. Người ta lật qua ta lật lại, chuyện bình thường. Chuyện bình thường. Im. Thì em muốn hỏi chị Hà là chị Hà đã có cảm tình với bạn nào trong không phải là cảm tình mà chị Hà cảm thấy là nói chuyện hợp với bạn nào nhất? Hà không phải là người dễ nói chuyện, thì cũng giống như với anh á, là khi mà mình gặp đúng cái tầng rồi á, cái tần số rồi á thì mình mới phát được, thì kiểu như gặp được rồi á thì mình mới bắt đầu nói. Cái đó là giống như là mình có một cái gì đó gọi là duyên, nghĩa là duyên. Người mà có ấn tượng mạnh nhất từ Việt Nam ra. Bởi vì anh mới tới. Em là một người, một khi mà đã ấn tượng ai đó khó quên lắm, giống như là mối tình đầu vậy đó. Thì ấn tượng của Hà đó là anh Tâm. Bởi vì sao? Bởi vì chị chỉ nói câu đầu, anh Tâm sẽ biết câu sau. Đoán được suy nghĩ thôi. Cái đó là mình nghĩ, mình thấy. Anh nhìn em đó. Nói đừng có ngại mà. Đừng có ngại mà. Sao? Sau khi mình ngồi nói chuyện với nhau á, mình có một cuộc hẹn á, nói chuyện với nhau thì em cảm thấy là cái nhận định của em á, cái ấn tượng của em nó rất đúng, là nó khẳng định lại. Đúng rồi, khẳng định lại một lần nữa là cái ấn tượng của mình đúng. Vậy là sau đêm nay sẽ có nhiều chuyện thay đổi. Thật ra không có gì thay đổi cả, tâm hồn của chúng ta, cái suy nghĩ của chúng ta thay đổi thôi chứ không có gì ở ngoài thì bình thường. Mình sẽ hỏi trời ơi người kìa, dễ thương.
gì một người xã Dễ thương à. Tính về trí cao. Yeah. Vẫn nói luôn Bao nhiêu? đầu tiên của em. Anh á, có hỏi theo hơi riêng tư một xíu. Ông Thanh sẵn Là sàng. bởi vì cái đó là em phải hỏi để em khẳng định cái suy nghĩ của em. Dạ. Anh có thấy em là một con người để anh có thể suy nghĩ, có thể tiến tới một cái gì đó, một cái nhích, một cái nhẹ để mà tìm hiểu trước những cô gái còn lại không? Câu trả lời đó là có. Mới gặp mà thấy lầy vui, là thấy tính giải trí cao, đi làm về mà cô này bên cạnh mà bô mà giải trí cao là thấy Anh có hạnh thể phúc về rồi đó. nhà em mở cửa ra em sủ luôn. Dạ. Trời ơi, em không muốn bé gì về. Mới vào là thấy cái tính giải trí cao thì Thư ký, lúc vô cái lồng nhốt cho anh. cảm xúc lúc đó là liên tưởng đến cảnh rồi. Yêu cô gái hay đi làm gì mệt cổ anh cái gì đó giỡn ngồi cười cả ngày chỉ biết cười thôi. Đúng, em có thể làm được điều đó. Là một điều rất là điểm cộng để mà trước tiên là làm bạn thấy đây là cái cơ hội mà vui nhiều hơn buồn này, muốn buồn không nổi, kể cả nhiều khi trong lúc buồn hay cãi nhau cũng sẽ có tính giải trí cao. Nhưng còn lúc đang mệt thì sao? Chắc khó với cái người kiểu cô này, tại vì giống như là cái độ lầy, độ giải trí cao nó ăn vô máu của rồi. Nó truyền được năng lượng đúng không? Cho nên là mình mệt, mình về mình thấy người ta xuất sắc nước là mình pha đang ngủ. Anh này dùng từ hay ha. Xuất sắc. Trời, anh Giơ tay đi, câu hỏi của chị đó. Người em bất ngờ nhất á chính là Hà. Bởi vì lúc đầu em tiếp xúc với Hà em cảm thấy Hà là người rất là rụt rè, không có thân thiện với mọi người, với lại khá ít nói á. Nhưng mà sau này á càng tham gia chung mọi hoạt động với mọi người thì em thấy là Hà là một người khá là vui tính, khá là thẳng tính, y chang em luôn. Và các cô gái lần lượt trở về nhà trước. Sao đi theo em? Mệt lắm rồi. Bây giờ là thiệt là em đuối lắm luôn rồi đó. Kiểu như là nó mắt nó cứ muốn sụp xuống á. Em cảm giác là nãy giờ em cảm thấy em rất là gồng luôn. Em cố gắng em ra đây là ngồi nghe câu chuyện của mọi người, muốn nghe mọi người chia sẻ để mà hiểu mọi người nhiều hơn. Em nghĩ là cái câu chuyện này nó còn dài. Em bệnh rồi. Nên là thôi, bởi vì em nghĩ là hôm nay mới ngày thứ 2 thôi, còn rất là nhiều thời gian để mà mình có thể hiểu về nhau hơn nữa. Anh nếu mà Huy cũng tranh thủ tiếp cận Tư để dò hỏi chuyện quan trọng. hỏi câu hỏi này hơi tế nhị tiếng à. Sao? Nếu mà sắp xếp theo thứ tự 1, 2, 4 giống như câu hồi nãy á. Anh là số 1, anh ta là số 2. Anh số 1. Còn hai người kia là số bằng nhau, cũng không biết số mấy. Thừa thắng xông lên, Huy tỏ ra ga lăng từ những việc rất nhỏ. Tôi gặp Tư. Huy thấy Lê Tư là đúng kiểu mà mẫu phụ nữ của gia đình á, đứng phía sau chồng, giúp đỡ chồng, cũng như là đồng lòng đồng sức với chồng mình vượt qua khó khăn. Thì cái thiện cảm mà Huy dành cho Lê Tư là thì giờ là ngang ngửa với lại Lan. Anh nghe bài đó chưa? Nắm lên. Dường như Huy quan tâm các cô gái mọi lúc mọi nơi. Có gì đâu mà. Nặng lắm, để anh buộc Cái này mà nặng cái gì? Anh Thì bắp quá à. Đây để em ôn đây. đây để em Đang đi với chị kia mà. bị bệnh rồi vô rửa chân á, ý là cái Anh đưa chị ấy lên ý là giường chưa? lúc mà rửa chân á, rồi ý là rửa xong á, sợ leo dưới cát á, cát nấy á, là anh cõng qua khúc kia á. Nói em xui xẻo rất là rắc rối, đừng nghe sao. Thế như này anh phải buồn đấy. Anh phải buồn nhiều hơn, anh ở bên cạnh em nhiều hơn. Như tôi nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối cùng. Em cảm giác rất là kỳ lạ. Cảm giác mà ở bên cạnh đó thì có cảm giác anh khá là chung thủy và sẽ không có bị phản bội. Mà em thì rất tôn thờ sự chung thủy, cực kỳ thích, kiểu muốn yêu mình bất cứ như thế nào chăng nữa, một điều xấu. Và chỉ có một mình Lan thôi là hạnh phúc lắm rồi. Sáng hôm sau, các thành viên có cơ hội ngắm bình minh trên biển.
em có thấy Hà có cái gì đó với anh không? Có. Hôm qua Hà nói mà Hà thật lắm. Hà nói gì anh tin vậy đi. Anh không tin gì Hà à? Hả? Anh không tin gì Hà à? Không phải không tin. Chứ sao? Sao lại hỏi em vậy? Trước mắt em thấy chưa có ai, chưa có gì đó với ai ngoài anh á. Anh cũng về Hòa Đông mà Hà cũng vậy. Cái chuyện đó là thoải mái, không có gì phải giữ kệ hay gì hết. Hai người hay cái tính cách đó mà quen nhau thì anh nghĩ là quen không phải là người tình yêu, không phải là tình yêu mà đó là chỉ làm bạn thôi. Hà là anh chỉ xem là bạn để mà đi chơi vui hoặc là chia sẻ những cái gì bạn bè. À là anh giống như sẵn sàng như là một người anh để tâm sự với. Và chị ơi cũng có thể kể anh cũng có thể tâm sự lại với chị ơi. Nói chung là cái đó là tình cảm, đó là tình cảm bạn bè chứ không phải là tình yêu. Với lại một phần nữa hôm qua anh là dễ hy vọng xíu. Dễ cần một người lắng nghe. Đi lắng nghe làm cho chị ấy vui, chỉ cần thương chị ấy là được. Chị ấy sẽ không quan trọng về cái việc vật chất hay là kinh tế hay là đi lâu dài hay không. Chị biết hiện tại là hai người em cảm thấy như vậy, tại vì chị ấy sống rất là tình cảm, chỉ cần cái cảm xúc nhiều hơn mà chị không có kiểu như là mấy đứa gái thực tế bây giờ. Giống như không phải như mấy em cần phải có nhà cửa xe hơi, mỗi ngày phải dẫn em đi ăn nhà hàng khách sạn gì đó. Vật chất hả? Chị ấy không phải là người như vậy. Sáng dậy sớm thì mình chỉ tính là đi tập thể dục cùng với Lan, chứ cứ nghĩ là chỉ tập thể dục thôi, chứ không có nghĩ là sẽ tâm sự nói chuyện gì nhiều. Hôm nay sáng nay đi với Tâm thì cực kỳ vui. Ôi không nghĩ là hai anh em rất là vui luôn á. Thì vừa đi vừa nói chuyện thì Lan tiếp tục tâm sự với anh về việc anh với chị Hà. Kiểu mình tò mò hơi nhiều chuyện xíu là hỏi xem anh Tâm mà có cảm xúc thật gì hay cảm xúc gì với chị Hà nhiều chưa. Anh Tâm bắt đầu kể. Rất là vui khi nói chuyện với Hà, hai người rất là hiểu nhau. Nhưng mà về cái việc mà đi lâu dài hay để yêu thì anh Tâm vẫn chưa là cái mẫu mà anh Tâm thích. Tại vì anh Tâm thích lý trí. Anh lớn tuổi rồi, anh thích cái gì ổn định. Lan là một người cái lúc đầu mình nghĩ là vui vẻ hoặc là đang còn trẻ con, thì sau đó thì lại là một bộ mặt khác khi mà hai người nói chuyện với nhau. Cô bé cũng rất là sâu sắc, biết cách lắng nghe, nói chuyện cảm thấy rất là tự nhiên và thoải mái. Mình thì có cảm tình với những người mà nói chuyện biết cách nói chuyện. Cuối cùng cũng kêu Lan là em dễ thương, em Lan khi mà đoán trước được biết là anh sẽ nói gì. Anh thích cách nói chuyện của em. Tối qua nghe anh chia sẻ thì em thấy là Đáng sợ. em khá là giống cái người mà anh muốn tìm kiếm. Bởi vì em quen thì em cũng còn tính thường xa chứ em có tính thường gần. Thứ nhất, em là người chân thật và thẳng thắn, nên em cực kỳ ghét những người mà giả tạo. Cực kỳ ghét luôn. Tôi thấy qua giờ Nam có giả tạo không? Không, em thấy chơi với anh vui mà. Thiệt luôn á. Nam hoàn toàn những gì Nam cư xử đó thành thật hết, không có giả tạo. Chỉ là Nam chưa thể phô hết tất cả con người Nam ra thôi, tại vì trong đây ai cũng vậy, mọi thứ còn mới quá. Em muốn hỏi anh một điều là anh có cái mối tình nào mà sâu đậm, gọi là để anh cảm nhận được tình yêu là gì chưa? Tình yêu chân thật là gì Có, chưa? hôm qua anh có kể là 4 mối tình luôn nha. Có 4 mối tình, nhưng mà cái mối tình nào để lại ấn tượng cho anh nhiều nhất mà gọi là yêu theo bản năng á? Thì yêu ngây thơ, yêu trong sáng, yêu bản năng. Phân loại cái kiểu tình yêu nha. Tất cả 4 mối tình đó đều là tình yêu chân thành từ bản năng con người. Một năm trước á, cũng nghĩ là thôi cứ để tùy duyên nha cho nó ok. Nhưng mà đợi hoài cảm thấy đến lúc là chắc sợ, bắt đầu thấy sợ ế rồi đó, nên cũng phải nói chứ là không tin lắm vào duyên phận. Phải một phần thôi, mình cũng phải vận động nữa, mình vận động mình chủ động tạo duyên phận cho mình cũng là một cái hay, tại vì trong làm việc anh cũng thích chủ động mà, anh không thích mọi thứ chờ sung rụng. Nếu xếp thứ tự về cô gái có khả năng có cảm tình nhất ở thời điểm này thì đó là Tư. Bởi vì Tư có cái điều kiện cơ bản, đó là Tư là một cô gái xinh đẹp nè, ở một cái lĩnh vực ngành nghề công việc cực kỳ mới lạ với Nam, khiến thấy là đã thích thú rồi. Điều số 3 là Nam với Tư cũng có vài dấu ấn nho nhỏ khá là đậm để khiến hai đứa, để khiến Nam có cảm ấn tượng sâu với Tư, thấy như là một ứng cử viên tiềm năng. Anh Nam là một người khá là sâu sắc, mà cái gọi là cái sâu sắc và cái trải nghiệm đó mình không thể nào mà đánh giá bằng vẻ bề ngoài được. Nó làm cho Tư thay đổi cả trong suy nghĩ rất là nhiều, đặc biệt là về mặt tình cảm.
Nam đã nhanh chóng hòa nhập với mọi người và Tư là cô gái khiến Nam có cảm tình và muốn tìm hiểu thêm. Tư thừa nhận Sơn là mẫu bạn trai lý tưởng, nhưng Sơn chưa có sự đáp lại. Tuyết Anh là cô gái khiến Sơn cảm thấy hợp với mình nhất. Tâm và Hà vẫn giữ mối quan hệ ở mức tình bạn. Huy dành sự quan tâm đặc biệt cho Tư và Lan. Liệu ai sẽ là cặp đôi bí ẩn và chuyện tình cảm của các thành viên tiến triển ra sao? Mời các bạn đón xem vào tuần sau.